Đây là cái ghế nó đã phục vụ mình nguyên năm rồi, cho nên Tết tới là mình phải phục vụ lại nó mọi người. Rồi mẹ ơi, mẹ ơi. Đây là con mèo. Con mèo đang có bầu. Ôi trời ơi, quay từ góc dưới này lên thấy hai cái lỗ mũi với cái nọng. Không ngờ có một ngày mình phải về đây gãi đít cho con mèo. Đã không? Hai mọi người, Khoai và em đang ở chỗ bán bông. Và phía trước đây mọi người sẽ thấy có rất nhiều bông mà toàn bông dạng thọ mọi người ơi. Có sợ dịch lúc corona không? Việc làm mà gần như Tết năm nào cũng phải làm. Cứ 15 âm lịch Tết là sẽ đi ra làm. Thường thì năm nào mà trời lạnh đó mà nó đứt nguyên cái nụ rồi mọi người. Năm nào mà trời lạnh á thì phải tưới nước nhiều nhiều để cho nó nở kịp. Còn năm nào mà trời mình nó nóng, cây mai nó mau nở thì mình sẽ không dám tưới nước. Trên cây mai mà mình lặt rồi á, cái nụ mập này là nụ bông đó mọi người. Còn cái nụ nhọn nhọn ngoài ngọn này là nụ lá. Mọi người có biết mình có em để làm gì không? Có em là để bắt nó hái dừa cho mình uống. 4-5 trái gì cũng được. Cũng được. Khoảng năm rồi là cây dừa này nó ngang đầu mình mọi người. Bây giờ thì phải bắt thang mới leo được. Đó. Có em trai để làm gì? Có em trai là để bắt nó xách dừa để vô chặt cho mình uống. Mọi người, nguyên cái vườn chỉ có một cây bưởi này có nhiều trái thì mấy cái cây kia nó chưa có kịp đẻ, nó có lèo tèo thôi, cho nên là mình quay cây này nhìn cho nó sơm. Bây giờ mình sẽ hái bưởi về nhà ăn, chứ hiện ra trong vườn không có trái gì để hái hết. Quýt này là quýt chín cây mọi người, cho nên ăn liền nó không có ngọt bằng đâu. Mình sẽ để 2-3 bữa thì nó ngọt hơn. Mà tự nhiên giờ đang thèm cho ăn luôn cho rồi, chứ chờ chừng nào nữa. Thơm quá, cái mùi mà bỏ quýt nó thơm. Em lại gần này. Nghe hột luôn là gì vậy? Này chú mi cái hột quýt. Cái cớp nữa. Nó chua. Hơi sai lầm chút, mà không sao. Ăn nó cũng đỡ ghiền. Em nguyên cái vườn chỉ có bưởi với quýt thôi, còn gì để giới thiệu ở đâu? Có bông lục bình dưới sông kìa anh. Ok, sẽ đi qua kia hái bông lục bình. Em mình nó kêu mình đi ra đây hái bông lục bình mọi người ơi. Nhiều dữ lắm. Nguyên một cái con sông chỉ có một bông một. Dù sao thì mày cũng chỉ có một mình mày, nên tao sẽ giúp mày đoàn tụ với lại ông bà nơi chính suối. Xin lỗi mày. Đây là chanh nha mọi người. Đây một trái chanh chín luôn. Nó rụng mất tiêu, vừa đụng vô nó rụng rồi. Mày kỳ quá, chanh tao chưa kịp hái, mày phải để tao hái để tao quay chứ. Lại một lần nữa, nếu mọi người có em trai thì mọi người có thể nhờ em trai mình xách đồ giùm mình. Còn đây là cây rau dền, trời ơi, nó già hơn mình nữa. Trời ơi, sao già dữ con. Nó muốn ra trái luôn rồi. Hái ít ít này về lộn xộn xong rồi mình nấu canh ăn ngon lắm. Đây con cây này. Đây là cây ngạc voi, giò voi đó mọi người. Cây này ăn cũng là một vị thuốc á. Khoai nhớ lúc nhỏ mẹ cũng hay hái ăn. Thì gọi là giò voi, ngà voi thì giống, vì nó có giống có cái ngà giống như ngà voi này. Không biết có đúng chính xác không, tại vì cái tên nó là kiểu là cũng là tên mọi người truyền miệng với nhau thôi. Cây này nó hơi bự rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi về nhà. Hồi nãy là gì mọi người vừa mới coi xong những cái clip mà Khoai quay lúc mà trước Tết. Bây giờ thì đã hết trơn Tết rồi. Và Khoai với lại em của Khoai đang ngồi ở trong cái khu vườn này. Ủa?
Ở đằng kia có người ta đang vừa mới bật karaoke. Chết rồi, sao bật cái đúng lúc vậy? Bây giờ là khoảng tầm 3-4 giờ chiều của ngày mùng 6 Tết và mọi người thấy nắng chang chang nè. Khoai phải núp ở phía dưới cái cây chứ không đứng lên nắng dữ lắm. Cây bưởi phía sau thì nó đã hết trái rồi. Và bây giờ Khoai và em Khoai sẽ cùng nhau đi hái chuối để mà hái chuối già hương á, để mà về làm một cái món ăn tuổi thơ rất là đặc biệt, mà một cái món mà Khoai rất là thích lúc nhỏ. Hồi nhỏ thì mẹ với là bà ngoại hay làm. Bây giờ thì mình sẽ bắt chước mẹ và ngoại làm thử coi nó có ngon giống như hồi xưa hay không. Mọi người đi chung Khoai nha, mình sẽ biết được là Khoai nấu món gì liền hả. Không biết sao mọi người vừa mới bật máy quay lên, bấm nút quay cái ở hàng xóm người ta bật karaoke. Thiệt ra là ở dưới quê thì nhà này cách nhà kia cũng xa xa đó, cho nên cái việc mà hát karaoke lúc mà Tết hay lễ về thì cũng thông cảm được. Nhưng mà xui quá, bây giờ Khoai cũng biết sao. Hy vọng là cái tiếng karaoke của cái anh đó sẽ không có bị đánh bản quyền trên YouTube. Bây giờ thì Khoai đang đi ra ngoài phía bên kia. Ủa sao tự nhiên tắt quay rồi ta? Tự nhiên người ta nghe mình nói vậy. Hy vọng là giờ Khoai sẽ đi ra ngoài đầu đằng kia để mà lại cái cây chuối già hương. Mẹ Khoai nói là nguyên cái vườn này chỉ còn cái bụi đó là chuối già hương thôi, chứ hái chuối già bình thường thì nó không có ngon bằng. Mọi người sẽ nhìn thấy vườn nhà Khoai nè, bây giờ nó không còn nhiều cây giống như khoảng 2-3 năm trước mà Khoai có quay. Tại vì bây giờ giao vườn này lại cho một cái người ở trong xã, người ta thuê lại để người ta làm. Chứ mẹ Khoai cũng lớn tuổi rồi, 50 mấy tuổi rồi, không có làm vườn nổi. Nên là vườn cũng không nhiều trái cây giống như xưa, vì người ta trồng cây mới lại hết, nó còn nhỏ nhỏ, nó chưa kịp ra trái. Có mấy trái quýt với lại mấy gốc bưởi thôi. Anh đạp mất tiêu rồi, em phải kêu là có cây rau dền. Đây, ở trong vườn dưới quê thì kiểu mọi người thấy là có rau dền, rau muống dưới sông, mấy cây rau tập tàn, rau dại. Đây là hàng chôm chôm chưa ra trái. Mấy đây là mấy cây sầu riêng để ươm giống để bán cây. Bên đây có một gốc chanh rất là nhiều trái nhiều lắm. Giới thiệu với mọi người, đây là cây chuối già hương. Cây chuối già hương nó khác với lại cây chuối già bình thường là cái trái nó nhỏ hơn mà cái ruột nó vàng hơn, ăn nó dẻo, nó giòn hơn. Cho nên là làm cái món này thì phải dùng cái chuối già hương nha mọi người. Em Khoai nó sẽ hạ cái chuối này và lấy cái buồng chuối đó nguyên buồng về luôn, nó cũng già rồi. Quất đi em ơi. Ôi chú kia chú hát karaoke máu lửa quá. Xong, giờ mình sẽ đem buồng chuối này về nhà. Tại vì Khoai đang ở trong vườn này là vườn gần phía nhà ngoại. Cây chuối á, sau khi mà lấy buồng xong thì mình phải hạ cây luôn, chứ không có nó không có mọc trái tiếp nữa đâu. Nhiều bạn của Khoai mà ở thành phố mà chưa bao giờ về quê thì Khoai mà về Khoai đốn chuối thì mọi người hay thắc mắc là ủa sao lại chặt chết cây chuối luôn. Tại vì thiệt ra cây chuối nó chỉ ra trái một buồng xong rồi nó cũng tự chết. Thì mình hạ cây như vậy để cho nó đỡ cái hư đất. Đây là cây măng cụt nè mọi người. Cây măng cụt chưa có trái nào ăn hết. Không biết sao nó bự vậy mà nó không ra trái nữa. Đây là vườn nhà của ngoại, thì ngoại nuôi rất là nhiều gà với lại nuôi thỏ nữa. Em đi vô coi chuồng thỏ của bà không? Đây là mộ của ông ngoại. Sẽ đi vào trong đây coi chuồng thỏ. Chuồng thỏ với lại bồ câu. Né ra cho tao đi coi mấy con gà kia nè. Ở đây nuôi rất là nhiều bồ câu nha. Đó là chỗ đẻ trứng của mấy con mèo bồ câu. Bồ câu nó sống theo cặp á mọi người. Một chuồng như vậy là một cặp. Tại vì mấy con bồ câu này thật sự là tụi nó rất là chung thủy luôn á. Thỏ thì ở bên đây. Xin chào. Dễ thương không? Có một con thỏ ngọc kìa, là mọi người thấy mắt nó màu hồng luôn. Mình nó màu trắng, mắt nó màu hồng, nó trốn ở trong rồi. Cắn tao đi. Giới thiệu với mọi người, đây là chiếc xe đạp của Khoai. Bên kia là bà ngoại của Khoai. Chiếc xe đạp này là có chữ HB nè. Tuổi đời của nó chắc khoảng 15 năm rồi, từ hồi mà Khoai học cấp 3 tới bây giờ. Để con xài được thôi, con về nha bà. Dạ. Giờ thì đem chuối về nhà nấu món ăn thôi. Mấy cây mai nó cũng bắt đầu tàn rồi. Dạ con quên, bơm con dao kìa em ơi.
Em khoai nó để quên dao rồi. Ở đây là cây khế này. Từ nó che mất. Cây khế có trái khế. Đây cái lồng hái khế của bà ngoại. Tự chế. Có một trái thôi bà ơi. Dạ. À bà hái trái này hả? Trái này. Trái này kiểu chua ngọt. Vô rồi. Nam lại hái cho bà Nam. Bà đang làm cho nó thấp xuống để em mình lại hái. Rồi cũng cảm ơn bà ăn không? Không. Ở trong bị kia quay nè. Hái xanh xanh thôi, tại mấy trái khế này mà nó chín chút rồi nó dòi à, không có xịt thuốc gì hết. Không có dòi. Hai mấy trái nào không dòi đâu. Dạ. Trái hồi kia dòi kìa. Dạ. Nhưng mà trái đó nhìn đẹp quá ha. Đẹp mà dòi. Hái không? Dạ không. Dòi thấy dòi. Rồi cũng về bà ơi. Dạ. Đây là trái khế của bà ngoại chó. Mình sẽ cắn bỏ cái rịa ngoài đi. Tại vì rìa này nó chát, nó cứng ăn không được đâu. Sau khi cắn bỏ thì mình có thể ăn được. Hồi nãy bà kêu không chua hả Nam? Rồi ôi, bà kêu không có chua nhưng mà nó chua lè à mọi người ơi. Ê nó chua nha. Này phải để chín thứ nó mới ngọt. Bà ngoại ơi con ăn thấy chua lè à. Bây giờ thì bù chuối đã được mang vô nhà mọi người ơi. Chết cho nó gãy hết 2 trái dưới đất rồi. Mình sẽ bắt đầu cắt chuối ra để mà ngâm cho nó ra bớt mủ. Sau đó mới bắt đầu luộc chuối. Hồi nhỏ thì khoai ít khi được ăn mấy nải trên đây lắm. Tại vì mấy cái nải đẹp ở đây thì sẽ đem đi bán. Còn mấy cái nải nhỏ nhỏ này sẽ bán không được giá nên sẽ chừa lại để nhà ăn. Cho nên là chuyên môn ăn nải nhỏ. Hôm nay thì mình sẽ ăn một nửa nải nhỏ, nửa nải đẹp đi ha. Đây, xả cái nải, cái bùn chuối này ra đã. Cái này nó hơi gãy rồi là do mình kéo hồi nãy. Đó. Cắt hơi xấu nha mọi người. Phải có cái cây búa gõ dễ hơn. Chứ cắt tay vậy sợ nó phạm vô trái quá. Nhưng mà không sao. Khoai nghĩ là mình sẽ làm 3 nải thôi. Nải này, nải này, nải này. Xong rồi cái này mình sẽ treo lên để nó chín rồi mai mốt mình sẽ hái ăn từ từ. Mình sẽ cắt cái đầu này sát vô một tí cho nó lòi thịt ra một chút. Đầu này cũng vậy. Nó hơi lòi thịt vô rồi ngâm vô nước. Đầu này cũng vậy luôn nha. Lòi thịt ra một chút, lòi thịt ra một chút, ngâm vô nước. Lòi thịt ra một chút, lòi thịt ra một chút, ngâm vô nước. Đó. Ở ngoài đường mà người ta nghe mình kêu cắt lòi thịt chắc người ta sợ lắm. Thường khoai với lại em khoai có một cái món cũng rất là đặc biệt là chuối luộc chấm với lại muối ớt chanh. Cho nên thì hôm nay sẽ luộc dư chút để mà lấy mấy cái trái dư đó ra đem chấm với ớt chanh. Bây giờ thì hai anh em mình sẽ đi ra ngoài vườn. Ra vườn để mà hái dừa. Để làm món này thì mọi người phải bắt buộc phải có mấy cái trái dừa rám. Không phải là dừa khô đâu nha mọi người. Dừa khô thì nó không còn ngon nữa. Mình sẽ hái dừa rám là cái trái dừa nó hơi nám nám này. Nó vừa bắt đầu cứng cái cơm lại thì cơm của nó còn mềm, không quá cứng mà nó vẫn có vị béo. Mình làm món này mới ngon. Rồi, xoay một cái là được thôi. Ừ, trái thôi, làm cũng đâu nhiều đâu. Nhanh gọn. Thấy cái vườn nhà khoai mọi người thấy giống cái rừng không? Đây là cây chôm chôm, kia là cây bưởi. Cây bưởi có 2-3 trái nhỏ xíu kìa. Xong rồi ở dưới này là mấy cây cau. Cây cau này là trồng lấy lá để mà người ta bó bông á. Thường mọi người thấy trong mấy cái lẵng bông, lẵng hoa hay là người ta dùng để làm bông để mà tặng khai trương rồi đó. Thì mọi người sẽ thấy có mấy cái cây cau này người ta làm lá xung quanh. Thì đây là cái lý do mà khoai trồng cái cây này. Bán thì khoảng tầm 200, 400, 500 đồng một lá thôi. Một nguyên cái cành này nè. Còn mấy trăm đồng á. Thì nói chung là thu nhập cũng được.
Trái dừa rám là mọi người sẽ thấy nó từ màu xanh nó sẽ có một cái phần hơi rám rám nám nám màu nâu này. Đó là lý do mà mình hay gọi nó là dừa rám. Giờ mình sẽ chặt ra. Wow, con dao bén thiệt luôn á. Cái này dao xịn của mẹ có khác. Mình sẽ lột trái dừa này giống như dừa khô mọi người. Xong rồi mình sẽ nạo nó. Dừa rám thì nó sẽ khó lột hơn dừa khô là vì cái vỏ của nó vẫn còn hơi tươi á. Cho nên mình lột nó sẽ hơi khó một chút. Lâu rồi không có lột dừa đó. Kỹ năng cũng bị cùi đi phần nào. Mày hả bưởi. Thấy chưa? Sau khi mà mình lột nó ra, giờ mình tút tát lại cho nó bớt cái phần xơ đi. Thiệt ra khi mà mọi người mà không có gọt phần xơ này bớt á, thì hồi đó mình nạo dừa hay là mấy cái xơ này nó rụng vô trong cái phần dừa nạo của mình á. Và sau khi mà mình gọt xong thì tới bước quan trọng nhất là bước đập dừa mọi người. Phải nói thiệt nha, cho dù là người ở Bến Tre đi chăng nữa thì tỷ lệ mà đập dừa bị méo hay là bị thất bại cũng rất là cao. Hy vọng là lần này tổ nghề trồng dừa Bến Tre sẽ phù hộ mình để mình đập trái dừa này nó ra tròn. Tròn nha con. Tròn đi nào. Ê, tròn thiệt chứ bộ. Chết. Không được chuyên nghiệp lắm thôi, nhưng mà nó cũng hơi tròn tròn mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ đem vô để nạo lấy cái phần cơm dừa rám. Mọi người thấy không? Nó vẫn là cơm giống như là dừa khô, nhưng mà nó chưa có kịp khô cho nên nó vẫn còn mềm mềm. Và cơm nó đủ dày để mà mình có thể lấy. Chuối mình đã ngâm nước được khoảng một thời gian rồi, nó đã đỡ mủ rồi. Bây giờ mình sẽ đây Khoai có chuẩn bị một cái nồi. Mọi người sẽ nghe tiếng nó hơi ồn tí nha, tại vì ở phía trước nhà là tiệm tạp hóa của dì Sáu của Khoai á. Dì Sáu đang cắt nước đá để mà bán cho người ta, nên là nó hơi có cái tiếng rè rè. Đủ gì ta? Thêm nữa đi ha. Mình sẽ cắt vào trong cái nồi nước mà luộc chuối một trái chanh. Mục đích là để cho nó đừng có đen nồi, với lại nồi mình chà cho dễ. Chứ chuối này nó mủ nhiều lắm mọi người. Bây giờ mình bỏ chuối vô. Thường mà chuối mình sẽ xếp mấy trái bự ở dưới đít, còn mấy trái nhỏ ở trên mặt. Thôi, toàn là trái nhỏ không thôi à. Mọi người sẽ thấy chuối nhà Khoai hơi nhỏ nhỏ đúng không? Tại vì nó là chuối già hương á. Chuối già hương thì nó sẽ nhỏ hơn cái chuối già bình thường. Chết rồi, nhiều nước quá Nam ơi. Thế nào Sú bỏ thêm nước vậy? Coi như mọi người chưa thấy cảnh này nha. Nãy lỡ trong nhiều nước quá, giờ đổ bớt ra. Khùng thiệt. Cái nồi hơi nhỏ không ta? Cũng được á. Nước sắp sắp như vậy là được. Đừng cũng còn hơi nhiều. Đây là chương trình nấu ăn hơi lộng cộng. Tôi bỏ đây. Đây là cái góc mà nhà Khoai có khoe cái bếp này hồi hôm đêm 30 mà nấu bánh tét á. Thì cái bếp này
Cái chỗ này chính là cái chỗ mà nấu bánh tét luôn á. Mình sẽ chất cho nó có một cái lỗ này để mình có thể bỏ lá dừa vô đây đốt thì nó sẽ cháy cái củi ở trên mà nó có oxy để mà nó dễ cháy hơn. Giờ thì Khoa sẽ xé lá dừa ra. Lá dừa cũng không dễ cháy đâu nha. Mình phải bẻ nó lại, xong rồi mình dây cho nó nát một tí thì mình đốt nó dễ cháy hơn. Đó. Chứ không hả là nó mấy này nó cũng khó tính lắm, nó khó ở trong người, nhiều khi nhúng lâu thiệt lâu nó cũng không cháy nổi nữa. Rồi xé nhỏ ra. Hồi nhỏ lúc mà Khoai không biết nhóm lửa là mẹ chuyên môn là mẹ bị mẹ đánh đòn vì xài hột quẹt mà đốt lâu quá nó bị hư hột quẹt á. Nói hồi nhỏ thôi chứ giờ nhiều khi nhúng nó cũng hư hột quẹt như thường. Đấy. Cho nó cháy bùng bùng xong rồi mình bỏ vô trong. Dì Sáu bắt đầu ngưng cưa nước đá rồi, nghe yên tĩnh hẳn. Giờ mình sẽ bỏ vô trong cái lỗ này. Và mình sẽ cầu nguyện nha mọi người. Mình cầu nguyện là tụi bay hãy cháy đi. Cháy đi. Lấy nắp đậy lại chứ không hồi cái chuối của mình sẽ bị hôi khói. Mọi người nghe cái từ hôi khói là chắc là hơi lạ đúng không? Hôi khói là ở miền Tây mà xài bếp củi thì hay nói, tại vì nấu mà không có đậy nắp á, mà để khói củi nó bay vô thì đồ ăn của mình nó sẽ có mùi khói. Rồi xong, coi như là thành công rồi. Bếp củi đã bắt đầu cháy. Thì khi mà nó cháy lớn thì mình sẽ bắt đầu mình kiếm những cây củi lớn hơn mình chất vô để cho nó cháy bền hơn. Đây là cái bàn nạo dừa. Ở Bến Tre thì cái bàn nạo dừa là một trong những thứ mà Khoai cảm giác là mỗi nhà nó có mỗi kiểu. Có nhà thì làm bằng nạo bự, có nhà thì nạo bằng tay, có nhà thì bằng nạo để thẳng vậy được luôn. Tùy vào mọi người thích ăn cái sơ dừa, cái cơm dừa này lớn hay nhỏ mà mọi người có thể nạo mạnh tay hay là nạo nhẹ tay. Ví dụ Khoai nhà nạo nhẹ tay nó sẽ là nhuyễn như này, đây là nhẹ tay nha. Thì cái cơm nó sẽ rồi rớt mất tiêu. Nhẹ tay thì nó sẽ nhuyễn như vậy. Còn nếu nạo mạnh tay nè, nó sẽ ra thành sợi như vậy. Giòn giòn, mềm mềm, béo béo. Nó không quá béo quá, là nó không có quá khô giống như dừa khô đâu. Vì dừa rám cho nên nó vẫn còn cái độ mềm. Mà nó còn cái mùi thơm của cái dừa nạo á. Còn mà dừa mà mọi người để mà dừa khô quá thì nó sẽ có cái mùi dầu dừa. Làm cái món này nó không thích bằng. Khoai cũng không biết cái món này gọi là món gì nữa. Khoai nghĩ là nó có cùng bà con dùm họ phải làm món cơm dẹp của mà người miền Tây á. Thì thay vì là mình không có cơm, mình sẽ xài chuối luộc. Tại hồi xưa kiểu nhà nghèo cũng đâu có biết ăn cơm là gì đâu, nên sẽ dùng chuối luộc để làm cái món này thì cho mấy đứa con nít này nọ ăn giống như là một món bánh. Nhà nhiều gà quá, tụi gà nó cứ dành nói chuyện với mình. Đó, không thể nào chịu đựng được. Sáng sớm mà mọi người ở dưới quê ha, mọi người tầm 5 giờ sáng là bắt đầu nghe tụi gà nó gáy rồi. Nhiều khi mà 2-3 giờ khuya tụi nó hứng lên. Tụi nó cũng gái. Xiên coi. Nước rồi kìa, con. Mọi người thấy trái chuối nó nước như vậy là nó chín rồi. Để lâu quá nó mềm, bây giờ mình sẽ vớt chuối ra rồi mình sẽ lột vỏ. Chết đó. Rồi thấy rồi đúng không? Không hay đâu. Cả làng biết. Nhiệt độ trên 100 độ C là mấy con vi khuẩn nó chết queo. Đây, để cho mọi người kiểm chứng là cái nồi của mình không bị đen dù là nấu chuối. Vẫn màu trắng là vì mình đã dắt chanh từ đầu. Giờ thì mình sẽ lột chuối ra. Mình có thể nhúng cái này sơ qua nước lạnh. Xong rồi mình lột cho nó dễ, chứ không nó dễ bị phỏng lắm. Vũ cho kỹ nha. Mọi người có thể thấy này, cái trái chuối mà nó vừa chín tới là nó sẽ, mình lột nó không có bị dính cái phần vỏ chuối lại nhiều, nó tróc ra được rất là dễ. Mà nó không có, trái chuối nó vẫn chưa có bị nở thì là cái trái vừa chín tới. Còn mà cái trái chuối mình bị nấu lâu quá thì nó sẽ bị nhũng ra, nó sẽ không còn ngon nữa. Bây giờ Khoai sẽ bẻ cái trái chuối ra cho mọi người coi thử ở trong nha. Ở trong nó màu vàng này, mọi người thấy không? Đây là chuối già hương. Điều đặc biệt của chuối già hương là cái ruột của nó
ở trong màu vàng. Đó, nhìn hấp dẫn không? Rồi, cho xin 500 đồng chanh vô nè. Thêm mới đi, thêm xíu nữa. Nhỏ đâu có tiền mua đồ ăn vặt đâu mọi người, cho nên là cứ muốn ăn cái gì đó ngứa miệng thì sẽ đi ra vườn hái chuối, về đâm chén muối ớt, dậy cay thịt cay xong rồi ăn. Giờ Khoai sẽ ăn thử cho mọi người coi nha. Mình sẽ tách cái trái chuối ra, cạo để nguyên trái chấm cũng được, nhưng mà Khoai thích tách ra hơn. Hãy xem tuyệt chiêu tách chuối của ta đây. Rồi luôn. Tách chuối. Ơi sao vậy? Hãy xem tuyệt chiêu tách chuối của ta đây. Tách chuối. Ơi sao vậy? Rồi ăn luôn. Tách chuối. Luôn cả làng. Ok, ăn luôn, ăn luôn. Ngon. Cay, chua chua cay cay. Chuối thì dẻo, ở phía trong thì nó có màu vàng, mọi người thấy rõ không? Ngon á. Rồi với chuối nó vàng ươm nè. Đúng kiểu hương vị tuổi thơ. Mốt mà có bạn nào mà về nhà Khoai chơi, Khoai đi hái chuối và hương luộc lên để đãi mọi người món này. Nhiều khi mình Khoai có thể ăn hết một cái thau chuối luộc trong một buổi luôn á. Ăn xong một cái chiều no nghỉ cơm. Thiệt ra là cần phải có mè á, nhưng mà thôi, ở dưới quê không có kiếm ra được mè nên rang đậu phộng cũng được. Nhân lúc mà chuối còn nóng thì mọi người sẽ làm tiếp cái bước quan trọng thứ hai là quết chuối, đâm chuối cho nó dẻo. Tới cái bước này là mọi người yên tâm là mình sắp được ăn rồi đó. Mọi người thấy là một cái món mà từ lúc mà 2-3 giờ chiều trời còn nắng chang chang tới bây giờ 5-6 giờ tối mà vẫn chưa xong. Chỉ có một điều không thay đổi là mấy con gà này vẫn gáy từ lúc trưa cho tới lúc chiều mọi người. Không hiểu tại sao tụi nó lại hứng gáy như vậy. Thường người ta kêu là gà trống nó chỉ gáy lúc mà mặt trời mọc thôi. Món này chỉ có chuối già hương làm là ngon thôi, chứ còn làm bằng chuối già bình thường á, nó không có cái độ dẻo. Thì mình đâm như vậy thì chuối của mình nó không có dính lại được, nó sẽ bị rời rời, ăn không ngon bằng. Mình chưa làm mà bắt đầu nó đã có cảm giác nó có cái độ dẻo dẻo dính dính rồi. Rồi, bây giờ mình sẽ chừa mấy trái bên đây để mà hồi nữa chấm muối ớt chanh ăn. Mình làm như đây đủ ăn rồi. Tùy vào mọi người thích ăn ngọt hay ăn lạc thì mọi người bỏ đường ít hay nhiều. Đây là đường nha mọi người, để đều ra. Để đều cái hai bên cũng được. Khoai ăn không ngọt lắm đâu nên Khoai bỏ ít đường à. Bỏ ít để hồi lỡ nó chưa có ngọt thì mình còn cứu được, chứ bỏ nhiều ngọt quá là nghỉ cứu luôn á. Mình bỏ thêm xíu muối để cho nó dằn cái vị ngọt lại xíu thôi, không cần nhiều, tại vì chủ yếu đây là cái vị ngọt cũng là vị chính. Trộn đường trong đây lên rồi mình trộn vô. Từ từ thôi rồi mình đâm cho nó đều. Nó quết như vậy nó sẽ dẻo và nó ngon hơn. Nếm thử miếng nha. Chưa đủ ngọt, thêm xíu đường nữa. Trời ơi, tự nhiên ăn xong cái cảm giác nhớ tuổi thơ mọi người ơi. Hồi nhỏ là cảm giác cái món này là một trong những món ăn vặt mà ngon nhất từng ăn trong đời.
cái mùi của trái dừa rám mọi người, nó kết hợp với là mùi của trái chuối dạ hương á, nó có cái mùi thơm đặc biệt lắm. Nó kiểu thoang thoảng thanh thanh. Ngon nha, cảm nhận được vị ngon rồi đó. Khoai đang lấy một xíu cái tay Khoai mới vừa đi rửa tay xong, phải giải thích chứ không mọi người kêu mình dùng tay này nọ xài tay rồi nhìn thấy ghê. Nắm là nắm đi. Dạ cho con xíu, mẹ kêu là nắm cho mẹ nắm ăn thử. Thì mình sẽ lấy một xíu cái dừa nạo, mình bôi lên tay cho tay nó có dầu dừa để cho nó đừng có dính. Xong, tay này đã rửa rồi nha mọi người, rửa sạch luôn á. Giờ mình sẽ bắt đầu làm món này không biết gọi là chuối nấm, chuối quết dừa. Món này tên vậy đơn giản đó. Cái bữa hổm tình cờ trên nhóm yêu du lịch thích ăn ngon á, cái thấy bạn khủng long bạn làm món này, cái tự nhiên nghĩ Tết về mình phải làm ăn mình được. Nhìn thấy ngon, trời ơi chưa làm muối mè nữa Nam ơi. Cái này ăn chung với muối mè hoặc là muối đậu phộng mà quên làm lại lát làm sao? Mình bỏ tay mình nắm lại thôi, như nắm xôi vậy mọi người nhìn nè. Em quay cận để cho mọi người coi với. Nè, thấy không? Mình nắm lại. Sau khi quết xong mọi người thấy chuối với lại dừa trộn lẫn với nhau đó, nhìn cũng đẹp đúng không? Mình nắm lại cho nó thành cái nắm, để vô cái dĩa. Trời ơi, nó sống quá vậy. Hơi nhỏ hả? Hơi nhỏ. Để làm bự hơn. Để làm cái bự nữa. Làm ăn cục một nửa cơm luôn. Giờ này tới giờ ăn cơm. Cái này mọi người sẽ thấy nó có độ dính. Nó không có làm từ nếp nhưng mà nó có độ dính giống như là nếp vậy đó. Tại vì cái chuối vàng hương nó có độ dẻo và độ dính đặc biệt hơn những chuối vàng khác chỗ đó. Rồi cái cục này đẹp nè. Đây. Đẹp không? Đẹp chưa? Anh để nha. Thấy kìa anh, bự gấp đôi luôn quá. Cục này lại. Anh nghĩ là cục đó hơi bự á. Sao người ta nắng sôi đẹp quá mà mình nắng ghê ta? Mình sẽ nắng dài dài. Nhìn giống cục cơm nóng chưa? Đó. Trời tối luôn rồi. Nhìn cũng hấp dẫn rồi đúng không? Và bước cuối cùng là mình rắc muối đậu phộng. Thì ra là nếu có muối mè thì cũng được, mà mình không có muối mè nên mình xài muối đậu phộng mọi người ơi. Xong. Bây giờ thì hai anh em sẽ đem dĩa chuối quết này vô cho bà ngoại ăn. Nhà Khoai thì cách nhà ngoại khoảng tầm 6-7 phút đi bộ hả mọi người, cũng gần. Trời dưới quê tới thôi rồi. Vang vọng xa xa mọi người có thể nghe được tiếng karaoke của hàng xóm. Và bà ngoại hình như đang ngồi. Dạ, bà ngoại ăn chuối quết không? Ăn thử đi. Nãy cái vườn chuối hồi chiều con đốn à. Nhìn đẹp không? Bà ăn thử một cục đi. Trời em bé ra ngoài đó. Con mài con làm gì? Ngon nhỉ? Bà có thấy vị gì không? Thơm, nhanh thôi, thơm ngon. Nhưng mà nó làm từ chuối. Con mỡ cả đậu nữa. Dạ. Dưa nữa nè. Dạ. Thì chuối con quết chung nhau á. Bà ăn có thấy nó dẻo dẻo không? Dẻo. Ăn ngon không? Bà chấm mấy điểm? 10 điểm. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.